Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là món chà bông thịt heo. Chà bông thịt heo là món ăn thơm ngon, bổ dưỡng, được nhiều người yêu thích, đặc biệt là các bạn nhỏ. Vào những ngày bận rộn không có nhiều thời gian thì có thể dùng chà bông ăn kèm với cơm nóng hoặc kẹp với bánh mì, cực kỳ ngon và rất tiện lợi. Vậy cách làm chà bông sao cho tơi xốp, thơm ngon mà lại đơn giản, không tốn nhiều sức và thời gian thì nào mời các bạn cùng mình vào bếp để cùng nhau làm món chà bông này nhé. Làm chà bông thì ở đây mình chuẩn bị là 900g thịt thăn heo. Thịt thăn heo này là thịt thăn chuột heo, nó sẽ mềm và ngọt hơn. Và các bạn nhớ là mình chọn thịt heo tươi chứ mình không chọn thịt heo đã đông đá, vì thịt heo đông đá khi làm chà bông nó sẽ dễ bị nát. Thịt heo này mình sẽ ngâm và rửa sạch qua với nước giấm muối để cho nó được sạch và khử đi cái mùi tanh. Sau đó mình sẽ lóc bỏ hết cái phần gân và mỡ, mình chỉ chừa lại cái phần nạc thôi. Vì gân và mỡ sẽ tiết ra dầu làm cho chà bông của mình không có bảo quản được lâu. Gia vị đi kèm thì rất là đơn giản. Mình sử dụng là 5 muỗng canh nước mắm, 1/2 muỗng canh hạt nêm và 3 muỗng canh đường, 1 củ hành tây. Thịt đã được để ráo nước thì mình sẽ đi cắt thịt ra thành từng cái miếng nhỏ. Các bạn nhớ là mình đừng có cắt ngang mà mình phải cắt dọc theo cái xớ thịt để cho chà bông của mình nó có được những cái xớ dài. Thịt thăn chuột heo thì các bạn rất là dễ cắt, bởi vì miếng thịt nó đã tách ra thành những cái đoạn nhỏ, các bạn cứ cắt xuôi theo đó là được. Miếng thịt đã được cắt rồi, các bạn nhìn nè, đây là xớ dọc của miếng thịt dài khoảng 4 đến 5 cm, còn đây là xớ ngang của miếng thịt. Các bạn cắt theo xớ ngang thì khi chà bông xong, chà bông sẽ bị rụng và nát. Ngoài thịt thăn để làm chà bông thì các bạn có thể chọn thịt đùi hoặc thịt cốt lết, nhưng mà mình nhớ là mình chỉ lấy cái phần thịt nạc thôi, mình bỏ cái phần mỡ, gân và xương nha. Mình sẽ bắt lên bếp một nồi nước sôi và đi trụng thịt. Khi nước đã sôi rồi thì mình sẽ cho thịt vào mình trụng. Trụng thịt thì mình sẽ không cần phải vớt bọt nha. Các bạn trụng khoảng 2 đến 3 phút để khử đi cái mùi hôi và chất bẩn. Sau đó mình sẽ bỏ đi cái nước này, cho nên mình không cần phải vớt bọt. Rửa thịt sơ qua với nước lạnh và để ráo thì bây giờ mình sẽ đi rim thịt. Các bạn chọn một cái nồi đá dày để cho thịt nó không có dễ bị khét. Các bạn cứ cho thịt trực tiếp vào trong nồi để mà mình rim như vậy thôi, chứ các bạn không cần phải cho dầu ăn vào. Làm chà bông thì có rất nhiều cách làm khác nhau. Các bạn có thể ướp hành và gia vị vào rồi các bạn mới đem rim. Nhưng mà mình ở đây mình không có ướp gia vị vào trước, bởi vì mình thích chà bông có vị ngọt thơm tự nhiên của thịt. Cho gia vị vào ướp rồi mới đem đi rim. Chà bông rất là dễ có cái mùi của thịt kho. Rim được một lúc thì thịt đã bắt đầu ra nước rồi nè. Các bạn dùng đũa để trở bề của miếng thịt. Các bạn chịu khó trở từng miếng thịt chứ các bạn đừng có đảo thịt nha. Đảo thịt nhiều quá sẽ làm cho miếng thịt bị chai, chà bông sẽ không có được tơi á. Các bạn thấy thịt đã săn lại rồi thì mình sẽ cho nước dừa vào để rim. Các bạn cho nước dừa vào xăm xắp bề mặt của miếng thịt thôi nha. Để khi rim rồi cái phần nước này nó rút hết vào trong miếng thịt, chà bông nó vẫn giữ được cái độ ngọt. Tiếp đến là mình sẽ cho hành tây cắt nhỏ, hành tím và gốc ngò gí vào để cho thịt được thơm ngon hơn. Làm chà bông bằng thịt thăn chuột heo thì mình mở lửa lớn để cho nước sôi thịt mau mềm, chứ mình không cần để lửa nhỏ. Thịt thăn chuột heo vốn dĩ mềm hơn các loại thịt khác. Nếu như các bạn để lửa nhỏ các bạn rim thì thịt sẽ dễ bị rụt, khi làm chà bông sẽ bị nát, nó không có được ngon. Trong lúc rim thì các bạn sẽ dùng đũa, các bạn trở bề của miếng thịt để cho thịt được chín đều. Khi mà nước gần cạn, hành tây đã mềm thì mình sẽ vớt cái phần hành tây này ra nha. Nếu như các bạn không dùng nước dừa để rim thì các bạn có thể dùng nước lạnh để rim cũng được. Khi mà thịt đã cạn nước thì các bạn sẽ dùng đũa, các bạn gắp miếng thịt. Các bạn thấy thịt mềm mà mình gắp được từng cái xớ thịt lên như vậy thì thịt đã được rồi đấy. Còn nếu như mà thịt nó chưa có mềm thì các bạn sẽ cho thêm nước vào, các bạn rim tiếp đến khi nào mà thịt nó mềm giống như thịt kho rượu là được. Trong lúc mà thịt còn nóng thì mình sẽ cho thịt vào một cái túi ni lông, mình dùng chày mình đập nhẹ lên miếng thịt đến khi nào thịt mềm là được. Các bạn giã thịt trong lúc thịt nó còn nóng thì thịt sẽ dễ tơi mềm ra, còn nếu như các bạn để thịt nguội, thịt nó bị cứng lại thì các bạn sẽ khó giã hơn.
Nếu như mà các bạn không có nhiều thời gian, các bạn có thể đập sơ thịt và mình cho vào máy để mình làm cho thịt nó tơi ra. Còn ở đây thì mình không có máy, mình làm bằng tay. Các bạn sẽ cho từng ít thịt vào trong lòng bàn tay, sau đó mình sẽ vo tròn thịt để cho thịt nó tơi ra. Các bạn đừng có xé, mình xé khi mà chà bông xong thịt của mình không có tơi lên mà nó bị cứng á. Tiếp đến là các bạn sẽ cầm từng ít thịt, các bạn chà đi chà lại nhiều lần lên một cái rổ tre để cho thịt nó bông tơi lên. Các bạn nhớ là mình chà nhẹ tay thôi nha, các bạn chà mạnh quá thịt sẽ bị nát đó. Mình chà được một lúc thì thịt nó đã bong ra rồi nè các bạn. Khi mà các bạn làm chà bông, các bạn chà thịt lên một cái rổ tre như thế này thì các bạn khi sên thịt sẽ không có tốn nhiều thời gian, thịt của mình nó rất là mau khô và các bạn cũng không có tốn sức để làm cho thịt nó bong lên. Để thịt qua một bên đi, bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị cái phần nước ướp chà bông. Mình sẽ cho vào đây là 3 muỗng canh đường, 1/2 muỗng canh hạt nêm. Nếu các bạn thích ăn mặn thì các bạn sẽ cho 1 muỗng canh hạt nêm luôn. 5 muỗng canh nước mắm ngon. Cái phần gia vị này thì các bạn sẽ nêm nếm lại để phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Mình sẽ khuấy đều cho cái phần hỗn hợp này nó tan ra. Do mình rim thịt với nước dừa, thịt đã ngọt sẵn rồi nên mình sẽ giảm bớt cái lượng đường lại còn 3 muỗng canh thôi. Nếu như mà các bạn muốn chà bông nó có màu vàng nhiều như ngoài chợ bán thì các bạn có thể cho dầu điều hoặc là caramel vào. Giờ mình sẽ cho cái phần hỗn hợp ướp vào chà bông. Mình sẽ cho từ từ thôi nha các bạn. Mình dùng tay mình đảo đều cho thịt nó thấm phần nước ướp. Các bạn nhớ là mình trộn đều lên nha, để không thôi khi mình chà bông xong một chỗ nó sẽ mặn, một chỗ nó sẽ lạc đó. Khi mà đã trộn thịt nó thấm cái phần gia vị lúc nãy rồi thì bây giờ mình sẽ cho hết cái phần gia vị còn lại vào. Lúc này các bạn có thể nêm nếm lại để phù hợp với khẩu vị của mình nha. Cuối cùng là mình sẽ đi sên thịt. Với 900g thịt này thì mình sẽ chia ra làm 3 lần sên. Các bạn chia nhỏ thịt ra thì chà bông của mình nó sẽ nóng đều và nó sẽ mau khô hơn. Các bạn nhớ là mình sẽ chọn một cái chảo hoặc một cái nồi đá dày và mình vặn thật là nhỏ lửa để mình sên chà bông thì chà bông của mình nó không có bị khét. Mình sẽ dùng 2 đôi đũa và mình đảo đều tay liên tục để cho thịt heo nó được chín đều. Làm chà bông mà các bạn chà thịt lên một cái rổ như vậy thì khi mà mình xào thịt, thịt nó rất là nhanh khô và nó dễ dàng bông tơi lên, mình không cần phải tốn nhiều sức. Các bạn đảo liên tục đến khi nào mà các bạn dùng tay, các bạn bóc thử một miếng chà bông lên, các bạn cảm thấy nó nhẹ tay thì là được rồi đó. Chà bông mà càng khô thì mình càng bảo quản được lâu. Mình cho các bạn xem nè, chà bông tơi mịn có màu vàng tự nhiên của thịt trông rất là hấp dẫn luôn. Chà bông sau khi để cho thật là nguội thì các bạn hãy cho vào trong hũ, các bạn bảo quản nha. Cho vào trong hũ đậy kín lại và để ở nơi khô ráo thoáng mát thì các bạn sẽ bảo quản được khoảng 2 tuần, hoặc muốn lâu hơn thì các bạn sẽ cho vào ngăn mát của tủ lạnh, bảo quản được khoảng gần 1 tháng á. Chà bông này vào những hôm bận rộn các bạn ăn cùng với bánh mì, hoặc các bạn cho các bạn nhỏ ăn cùng với cơm nóng để thay đổi cái bữa ăn thì cũng rất là ngon luôn. Với cách làm chà bông thịt heo tơi mịn tuy tốn chút thời gian nhưng cách làm không khó. Các bạn hãy thử vào bếp làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.